Tưởng tượng thế này nhé. Bạn đang đi bộ trên một con phố đông đúc, hoặc có thể là đang ngồi trong một phòng họp ngột ngạt. Bỗng nhiên, một ai đó buông lời xúc phạm bạn. Một câu nói đầy gai góc, cố tình chọc vào lòng tự ái của bạn trước mặt bao nhiêu người. Tim bạn bắt đầu đập nhanh như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Máu dồn lên não. Hai tay bạn nắm chặt lại, và trong đầu bạn lúc đó chỉ có một bản năng duy nhất trỗi dậy, phải bật lại, phải đáp trả, phải cho kẻ kia biết mình không phải dạng vừa. Đó là phản xạ tự nhiên của con thú bị thương. Nhưng khoan đã, hãy dừng lại một giây. Điều gì sẽ xảy ra nếu thay vì gào lên, thay vì đỏ mặt tía tai tranh cãi, bạn chỉ đơn giản là mỉm cười nhẹ, nhìn họ và tiếp tục làm việc của mình như thể họ chưa từng tồn tại. Khoảnh khắc đó, bạn không chỉ giữ được sự bình yên cho chính mình, mà bạn còn làm được một việc tàn nhẫn hơn cả sự trả thù. Bạn tước đoạt hoàn toàn sự tồn tại của họ trong thế giới của bạn. Chào mừng bạn quay trở lại với nhịp sống khắc kỷ. Hôm nay, chúng ta sẽ không nói về lý thuyết suông. Chúng ta sẽ nói về một thứ vũ khí tối thượng của người đàn ông trưởng thành, nghệ thuật phớt lờ, hay nói cách khác là cách để hành động như thể không gì có thể làm phiền được bạn. Bạn biết đấy, sự thật trần trụi của cuộc sống hiện đại là thế này. Những người mạnh mẽ nhất không phải là những người có cuộc đời êm ả, không bao giờ gặp rắc rối. Không hề. Những người mạnh mẽ nhất là những người đi qua bão tố mà tóc không rối, đi qua thị phi mà tâm không động. Hãy thử nghĩ xem sẽ thế nào nếu bạn có thể bước qua cuộc đời này mà không bị vấy bẩn bởi những lời đàm tiếu, không bị lung lay bởi những phán xét và không bị nghiền nát bởi những hỗn loạn ngoài kia. Không còn những đêm trằn trọc suy nghĩ quá nhiều, không còn những cơn bão cảm xúc cuốn phăng bạn đi, chỉ còn lại sự điềm tĩnh vững chãi. Và đây là nghịch lý thú vị nhất mà tôi muốn bạn khắc cốt ghi tâm ngay từ đầu. Khoảnh khắc bạn ngừng để mọi thứ quấy nhiễu mình, bạn không trở nên lạnh lùng hay vô cảm như người ta tưởng, mà ngược lại, bạn trở nên tự do. Bạn chạm tay vào một loại sức mạnh khiến người khác phải nể sợ mà không cần bạn phải cao giọng dù chỉ một lần. Đó là thứ khí chất biến nghịch cảnh thành những viên gạch lót đường. Hãy nhìn vào thực tế của chúng ta đi. Phần lớn mọi người ngoài kia đang sống như những con rối. Họ để cho những tiếng ồn bên ngoài điều khiển tâm trạng của mình. Một bình luận khiếm nhã trên mạng xã hội cũng đủ làm hỏng cả ngày vui vẻ. Một gã tạt đầu xe ngoài đường cũng đủ kích hoạt một cơn thịnh nộ kéo dài hàng giờ đồng hồ. Chúng ta liên tục, một cách vô thức, trao chìa khóa ngôi nhà tâm trí của mình cho những kẻ không xứng đáng. Chúng ta để họ bước vào, đập phá xả rác và rồi tự mình ngồi đó dọn dẹp đống đổ nát cảm xúc. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn cắt đứt những sợi dây rối đó? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu không gì bên ngoài có thể chạm vào sự bình lặng bên trong bạn, bất kể thế giới bên ngoài có ồn ào đến đâu? Đó mới là nơi sức mạnh thực sự bắt đầu. Hoàng đế La Mã Marcus Aurelius, một trong những người đàn ông quyền lực nhất lịch sử nhân loại, nhưng cũng là người chịu nhiều áp lực nhất, từng viết trong nhật ký của mình thế này: bạn có quyền lực đối với tâm trí của mình, chứ không phải các sự kiện bên ngoài. Hãy nhận ra điều này và bạn sẽ tìm thấy sức mạnh. Nghe thì đơn giản, nhưng để làm được là cả một quá trình tu dưỡng đẫm mồ hôi và nước mắt. Khi bạn hiểu rằng phản ứng của bạn luôn là một sự lựa chọn, bạn sẽ lấy lại được quyền lực mà hầu hết mọi người đã vứt bỏ mỗi ngày. Sự thật là cuộc đời sẽ luôn ném đá vào bạn. Người ta sẽ hiểu lầm bạn, chỉ trích bạn, sỉ nhục bạn, và đôi khi, tàn nhẫn hơn, họ phản bội bạn. Hoàn cảnh sẽ thay đổi mà không báo trước. Dự án bạn tâm huyết có thể đổ bể. Người bạn tin tưởng có thể quay lưng. Đó là những biến số bạn không thể kiểm soát. Nhưng phản ứng của bạn, cái cách bạn đón nhận nó, đó là tài sản riêng của bạn. Khi bạn ngừng phản ứng bốc đồng trước mọi sự bất tiện, khi bạn học được cách tạm dừng và giữ mình tĩnh lặng, bạn bước vào một trạng thái kiểm soát mà những kẻ nóng nảy ngoài kia cả đời không bao giờ chạm tới được. Đây không phải là giả vờ không có cảm xúc. Đừng hiểu lầm tôi. Chúng ta là con người, không phải người máy. Tim bạn vẫn sẽ nhói lên khi nghe lời cay nghiệt. Máu bạn vẫn sẽ nóng lên khi thấy sự bất công. Nhưng sự khác biệt của một người đàn ông bản lĩnh là anh ta không để cảm xúc đó cầm lái cuộc đời mình. Thay vì bị quăng quật bởi cơn bão, anh ta trở thành chiếc mỏ neo ngay giữa tâm bão. Hãy nghĩ về một người mà bạn thực sự ngưỡng mộ. Có phải họ là người luôn la hét, luôn thanh minh, luôn nhảy dựng lên mỗi khi có biến không? Chắc chắn là không. Những người để lại ấn tượng sâu sắc nhất thường là những người tỉnh nhất. Họ không cần hét lên để được lắng nghe. Họ không cần phải bào chữa ở mọi ngã rẽ. Chính sự điềm tĩnh của họ đã buộc người khác phải tôn trọng. Nhà tâm lý học Các Dung từng nói, tầm nhìn của bạn sẽ chỉ trở nên rõ ràng khi bạn có thể nhìn vào trái tim của chính mình. Kẻ nhìn ra ngoài thì mơ mộng, kẻ nhìn vào trong thì tỉnh thức. Sự rõ ràng nội tâm này
Thứ giải phóng bạn khỏi việc phản ứng với từng rung động nhỏ của thế giới, tạo ra một khí chất mạnh mẽ đến mức không ai có thể phớt lờ. Quay lại với ví dụ ban đầu, hãy tưởng tượng bạn bị sỉ nhục giữa chốn đông người. Kịch bản thông thường là gì? Bạn xù lông lên, bạn chửi lại, bạn phòng thủ, thậm chí lao vào ẩu đả. Nhưng nếu thay vào đó, bạn mỉm cười và bỏ đi, bạn biết điều gì vừa xảy ra không? Bạn không chỉ bảo vệ được sự bình yên của mình, mà bạn còn cướp đi cái cảm giác thỏa mãn mà đối phương đang thèm khát. Họ chửi bạn để mong bạn tức giận, họ khiêu khích để mong bạn mất kiểm soát. Họ muốn điều khiển bạn bằng lời nói của họ. Bằng cách từ chối tham gia trò chơi đó, bạn đã chiến thắng ngay từ khi chưa bắt đầu. Sự tách biệt chính là vũ khí tối thượng. Nó khiến đối phương bối rối, bất an và mất phương hướng. Trong khi đó, bạn bước đi, không vấy bẩn, không bị đánh bại và mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Seneca, bậc thầy khắc kỷ, từng viết, chúng ta thường đau khổ trong tưởng tượng hơn là trong thực tế. Hãy thành thật với nhau đi. Bao nhiêu lần bạn tua đi tua lại một câu chửi trong đầu hàng giờ, hàng ngày sau khi nó được thốt ra. Bao nhiêu đêm bạn mất ngủ vì suy nghĩ quá nhiều về một chuyện còn con mà nếu nhìn vào bức tranh lớn, nó chẳng có chút trọng lượng nào. Khi bạn học cách hành động như thể không gì làm phiền được mình, bạn ngừng việc ném những ngày tháng quý giá của cuộc đời vào sọt rác vì những thứ không xứng đáng. Hãy nghĩ về thất bại. Với nhiều người, thất bại là dấu chấm hết. Nó nghiền nát tinh thần họ, khiến họ nghi ngờ giá trị bản thân và không bao giờ gượng dậy nổi. Nhưng với những người đã luyện được sự tách biệt, thất bại không phải là một đòn tấn công vào cái tôi. Nó chỉ là thông tin, là dữ liệu phản hồi, nó là một bài học ngụy trang dưới lớp vỏ của một cú ngã. Họ không để thất bại định nghĩa họ là ai, họ dùng nó để mài sắc chính mình. Đó là lý do tại sao họ đứng dậy nhanh hơn, mạnh mẽ hơn những kẻ cứ ngồi đó than khóc về những gì đã hỏng. Đây là ranh giới phân định giữa kẻ kiên cường và kẻ vỡ vụn, khả năng nhìn nhận thất bại như một phần của quy trình, chứ không phải là hồi kết của câu chuyện. Áp lực cũng hoạt động theo cơ chế tương tự. Cuộc đời sẽ nén bạn xuống, lần này đến lần khác. Có người gãy, có người bỏ cuộc. Nhưng những người phát triển rực rỡ là những người đã chuẩn bị tâm trí từ trước. Họ không mong chờ một cuộc đời xuôi trèo mát mái, họ mong chờ sự kháng cự. Epictetus đã dạy không phải những gì xảy ra với bạn, mà là cách bạn phản ứng với nó mới là điều quan trọng. Và ông ấy đúng tuyệt đối. Áp lực là liều thuốc thử. Nó phơi bày bản chất con người. Nó cho thấy ai đã rèn luyện tâm trí và ai thì chưa. Nếu bạn có thể giữ bình tĩnh giữa hỗn loạn, bạn nắm giữ một lợi thế mà phần lớn nhân loại không bao giờ biết đến. Nhưng, và đây là cái nhưng quan trọng, sự bình tĩnh không đến từ việc cầu nguyện cho một cuộc đời dễ dàng. Nó đến từ sự rèn luyện. Giống như cơ bắp chỉ phát triển khi đối diện với tạ nặng, tâm trí bạn chỉ trở nên bất biến khi đối diện với khó khăn mà không đầu hàng. Mỗi lần bạn chọn im lặng thay vì cãi vã, mỗi lần bạn chọn kiên nhẫn thay vì bực bội, mỗi lần bạn chọn sự rõ ràng thay vì bối rối, bạn đang gia cố cho bức tường thành của chính mình. Những khoảnh khắc nhỏ nhặt đó, lặp đi lặp lại hàng ngày, chính là thứ đúc nên bộ giáp bảo vệ bạn khỏi bị xâu xé bởi tiếng ồn của thế giới. Và có một điều gì đó rất thu hút, gần như là từ tính, ở những người mang bộ giáp này. Người khác bị cuốn hút về phía họ mà không hiểu tại sao. Đó là bởi vì họ toát ra một sự bí ẩn. Họ không dễ nắm bắt, không dễ bị lung lay, không dễ bị khiêu khích. Trong một thế giới mà ai cũng gào thét để được chú ý, để được công nhận, thì một người di chuyển nhẹ nhàng, im lặng và không cần ai phê duyệt lại trở nên quyến rũ lạ thường. Người ta nhìn lên họ vì không thể giải mã được họ. Họ tự hỏi tại sao không gì có thể chạm vào anh ta. Làm sao anh ta có thể bình thản đến thế trong khi những người khác đang sụp đổ. Im lặng, hãy nói sâu hơn về nó. Im lặng là một trong những công cụ quyền lực nhất của lối sống này. Hầu hết mọi người không chịu nổi sự im lặng, họ vội vã lấp đầy nó bằng lời nói, bằng những lời giải thích, những sự biện minh. Nhưng khi bạn giữ sự im lặng, bạn nắm quyền kiểm soát. Bạn quan sát, bạn lắng nghe, bạn nhìn thấu người khác đang tự bộc lộ bản chất của họ mà không cần bạn phải tốn một viên đạn nào. Sự im lặng làm người ta bất an vì nó để họ lại với chính những suy nghĩ của họ. Nó buộc họ phải đối diện với chính mình, trong khi bạn vẫn vững như bàn thạch. Aristotle từng quan sát, biết mình là khởi đầu của mọi trí tuệ, và im lặng là con đường nhanh nhất để chạm tới sự hiểu biết đó. Càng học được cách im lặng khi bị khiêu khích, bạn càng tước bỏ vũ khí của kẻ khác. Những lời sỉ nhục mất đi nọc độc, những lời chỉ trích mất đi gọng kìm. Thậm chí cả những lời khen ngợi cũng không còn làm bạn lung lay quá nhiều, bởi vì bạn đã học được rằng giá trị của bạn không được xây đắp trên môi miệng của thế gian. Khi bạn không còn bị điều khiển bởi lời nói,
Bạn tự giải phóng mình khỏi xiềng xích phổ biến nhất của kiếp người, nhu cầu được chấp nhận. Đây là cái bẫy lớn nhất. Chúng ta được lập trình để chạy theo nó sống vì nó đo đếm giá trị của mình bằng nó. Nhưng khoảnh khắc bạn ngừng cần tiếng vỗ tay của đám đông, bạn trở thành người tự do. Plato từng nói, người có nhân cách tốt không cần sự chấp nhận của người khác. Sự thèm khát được công nhận khiến bạn trở nên mong manh dễ vỡ. Nó bắt bạn phải uốn mình để vừa vặn với cái khuôn của người khác. Nhưng khi bạn tách mình khỏi nhu cầu đó, bạn bước đi trên con đường của riêng mình một cách hiên ngang, không hối lỗi. Bạn ngừng xin phép để được sống cuộc đời của mình. Tất nhiên, nói thế không có nghĩa là bịt tai trước mọi lời phê bình. Có sự khôn ngoan trong việc lắng nghe, nhưng chìa khóa nằm ở bộ lọc. Hãy lọc mọi thứ qua tư duy logic chứ không phải qua cảm xúc. Một số lời chỉ trích giúp bạn lớn lên, một số chỉ là rác rưởi. Người mạnh mẽ biết phân biệt điều đó. Họ nhận lấy cái hữu ích, vứt bỏ cái vô dụng và đi tiếp mà không suy nghĩ quá nhiều. Kẻ yếu đuối phản ứng với mọi lời phê bình như thể đó là một cuộc tấn công cá nhân, lãng phí năng lượng để bảo vệ cái tôi mong manh trước những lời nói không xứng đáng. Bằng cách lọc thông tin một cách điềm tĩnh, bạn trở nên bất khả xâm phạm. Và nếu quan sát kỹ, bạn sẽ thấy nguyên lý này vận hành trong mọi bộ óc vĩ đại của lịch sử. Socrates chịu đựng những lời buộc tội và chế giễu với sự bình thản, khiến kẻ thù của ông ta phải hoang mang. Seneca vẫn giữ được sự điềm tĩnh khi sống dưới cái bóng của những hoàng đế bạo chúa, những người có thể kết liễu đời ông bất cứ lúc nào. Những nhà tư tưởng này biết rằng quyền lực không nằm ở việc thay đổi thế giới bên ngoài, mà nằm ở việc làm chủ thế giới bên trong. Đó là lý do tại sao buông bỏ những gì không thể kiểm soát là sự tự do tối thượng. Rất nhiều nỗi đau khổ của chúng ta không đến từ sự việc, mà đến từ câu chuyện chúng ta tự kể cho mình nghe về sự việc đó. Chúng ta bám víu vào những kỳ vọng, đòi hỏi cuộc đời phải diễn ra đúng như kịch bản mình viết, và rồi đau đớn khi nó trật đường ray. Nhưng cuộc đời chưa bao giờ hứa sẽ nằm trong tay bạn. Như một dòng sông, nó chảy theo nhịp điệu riêng của nó. Seneca từng viết, chúng ta thường sợ hãi nhiều hơn là bị tổn thương, và chúng ta đau khổ vì trí tưởng tượng nhiều hơn là vì thực tế. Ngay khoảnh khắc bạn ngừng chiến đấu chống lại những gì nằm ngoài tầm kiểm soát, bạn ngừng việc tự tạo ra những nỗi đau không cần thiết cho chính mình. Còn những sự khó chịu thường ngày thì sao? Kẹt xe, trễ giờ, những thay đổi bất ngờ vào phút chót. Những thứ nhỏ nhặt này thực ra là những cơ hội vàng. Nếu bạn có thể thực hành việc buông bỏ trong những khoảnh khắc đời thường này, bạn sẽ xây dựng được sức mạnh để đối diện với những cơn bão lớn hơn khi chúng ập đến. Kỷ luật để giữ bình tĩnh khi sinh tử bắt đầu từ kỷ luật giữ bình tĩnh khi cho đèn đỏ. Theo thời gian, một điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Bạn nhận ra rằng kiểm soát cảm xúc không phải là đè nén chúng, đó là dẫn dắt chúng. Bạn vẫn cảm thấy vui buồn, thậm chí là giận dữ, nhưng chúng không còn điều khiển bạn nữa. Chúng phục vụ bạn, chứ không phải ngược lại. Và đó là sự khác biệt giữa một người dễ bị lung lay và một người bất khả xâm phạm. Vậy nên hãy nhớ kỹ điều này, thế giới sẽ không bao giờ ngừng thử thách bạn. Sẽ luôn có những lời lăng mạ, những thất bại, những nỗi thất vọng và những áp lực đè nặng lên vai. Nhưng bạn không bắt buộc phải vỡ vụn dưới sức nặng của chúng. Bạn có thể chọn sự điềm đạm. Bạn có thể chọn sự bình tĩnh. Bạn có thể chọn sức mạnh. Hãy làm chủ chính mình và không gì bên ngoài có thể làm chủ bạn được nữa. Bạn có biết tại sao lại đau đớn đến thế khi ai đó thiếu tôn trọng mình không? Đó là vì, thường là trong vô thức, bạn đã trao cho họ cái quyền định giá con người bạn. Lời nói hay hành động của họ cứa vào tim bạn bởi vì bạn đã cho phép họ chạm vào một thứ thiêng liêng. Cách bạn nhìn nhận chính mình, khoảnh khắc bạn phản ứng bằng sự giận dữ, bằng sự phòng thủ hay tuyệt vọng, bạn đã trao quyền sở hữu cảm xúc của mình cho họ. Và ngay trong tích tắc đó, bạn đã đầu hàng. Nhưng chuyện gì xảy ra khi bạn từ chối phản ứng? Chuyện gì xảy ra khi bạn để lời nói của họ xuyên qua mình như gió lùa qua khung cửa sổ mở? Một điều phi thường sẽ diễn ra. Bạn lấy lại sức mạnh của mình. Bạn đứng vững trong bản thể của mình, không hề lay chuyển trước những nỗ lực khiêu khích của họ. Và khi làm vậy, bạn không chỉ đứng cao hơn họ, mà bạn còn âm thầm làm họ bất an. Bởi vì kết quả mà họ mong đợi là phản ứng của bạn không bao giờ đến. Đây là lý do tại sao những người mạnh mẽ nhất thường có vẻ như không thể chạm tới. Không phải họ không bao giờ cảm thấy bị xúc phạm, mà là họ đã chọn không để sự xúc phạm đó định nghĩa họ là ai. Epictetus từng nói một câu rất hay, nếu ai đó nói xấu bạn, đừng bào chữa, mà hãy nói, hắn ta chưa biết những thói xấu khác của tôi, nếu không hắn đã không chỉ nhắc đến mỗi chuyện này. Ý của ông không phải là sự kiêu ngạo, đó là sự tự do. Khi bạn không còn bám víu vào ý kiến của người khác, sự chỉ trích của họ mất đi nọc độc.
Hãy tưởng tượng sẽ thế nào nếu bạn sống theo cách này, nghe ai đó xúc phạm và chỉ lặng lẽ mỉm cười, biết rõ rằng giá trị của mình chưa bao giờ nằm trong tay họ. Đó là sức mạnh ở dạng thuần khiết nhất. Khi bạn sống như thế, bạn ngừng phản ứng thụ động và bắt đầu sống có chủ đích. Bạn không còn di chuyển chỉ vì ai đó nhấn nút điều khiển. Bạn di chuyển vì bạn chọn như vậy. Sự khác biệt đó là tất cả. Các Dung từng quan sát, mọi thứ khiến chúng ta khó chịu ở người khác đều có thể dẫn chúng ta đến sự hiểu biết về chính mình. Khoảnh khắc bạn bắt gặp mình đang bùng cháy cơn giận vì lời nói của ai đó, đó chính là cơ hội để nhìn vào bên trong thay vì xả ra bên ngoài. Phần nào trong bạn đã cho họ lối vào đó? Họ đã chạm vào vết thương nào? Và bạn có muốn tiếp tục phơi bày vết thương đó cho mọi kẻ qua đường dẫm đạp lên không? Hay bạn sẽ chọn chữa lành nó bằng cách không còn trao cho họ loại quyền lực đó nữa? Hãy xem xét cách một lời sỉ nhục vận hành. Một lời sỉ nhục không phải là chân lý khách quan. Nó là một sự phóng chiếu, một chuỗi từ ngữ nhắm vào bạn với hy vọng kích động một phản ứng. Nếu bạn nhận nó, nếu bạn để nó găm vào mình, nó trở thành sự thật. Nếu bạn từ chối nó, không phải bằng sự tức giận mà bằng sự thờ ơ điềm tĩnh, nó sẽ tan biến vào hư vô. Nó chỉ có sự sống nếu bạn thổi hồn vào nó. Đây là lý do tại sao giữ được sự bình tĩnh lại gây khó chịu đến thế cho những kẻ tấn công bạn. Họ mong chờ được hút máu năng lượng của bạn. Khi không nhận được phản hồi, họ ra về tay trắng, bực bội và yếu thế. Còn bạn, ngược lại, bước đi với phẩm giá còn nguyên vẹn. Seneca dạy rằng người đau khổ trước khi cần thiết thì đau khổ nhiều hơn mức cần thiết. Hầu hết nỗi đau từ sự thiếu tôn trọng không đến từ khoảnh khắc đó. Nó đến từ việc tua đi tua lại trong đầu bạn sau đó. Bạn nghĩ về những gì mình lẽ ra nên nói, lẽ ra nên đáp trả thế nào, tại sao nó lại đau đến thế? Giờ này qua giờ khác, đôi khi là cả ngày trời, và khi làm vậy, bạn đang cho người đó thuê miễn phí một căn phòng trong đầu mình. Nhưng khi bạn chọn không phản ứng, khi bạn từ chối gặm nhấm lời nói của họ, bạn cắt đứt nguồn năng lượng đó. Không chỉ trong khoảnh khắc đó, mà còn trong những ngày tiếp theo, bạn giải phóng mình khỏi sợi dây xích vô hình của việc suy nghĩ quá nhiều. Nhưng hãy thành thật với nhau, giữ bình tĩnh khi bị sỉ nhục là không dễ. Nó đi ngược lại bản năng. Lòng tự trọng của chúng ta muốn tự vệ, cái tôi của chúng ta đòi được công nhận. Tuy nhiên, sức mạnh không nằm ở việc thỏa mãn cái tôi. Sức mạnh nằm ở việc chọn sự im lặng thay vì bốc đồng, chọn sự rõ ràng thay vì ồn ào, chọn sự kiềm chế thay vì trả đũa. Sự trớ trêu là bằng cách không tự vệ, bạn thực sự bảo vệ mình tốt hơn bất kỳ lời nói nào. Sự tĩnh lặng của bạn nói rằng tôi ở trên tầm những điều này, và thông điệp đó vang to hơn bất kỳ tiếng hét nào. Hãy nghĩ về những nhân vật quyền lực nhất trong lịch sử. Những người để lại ấn tượng sâu đậm không phải là những người sủa lại mỗi khi bị chó cắn, mà là những người giữ được sự điềm tĩnh trước hỗn loạn. Họ không bận tâm không phải vì họ không bị tấn công, mà vì họ hiểu sự vô nghĩa của việc phản ứng lại. Aristotle từng nói, càng biết nhiều, bạn càng nhận ra mình không biết gì. Trí tuệ mang lại sự khiêm nhường, và sự khiêm nhường cho phép bạn lùi lại và nhận ra rằng hầu hết những lời chỉ trích nói lên nhiều điều về người nói hơn là về bạn. Có một loại uy quyền kỳ lạ trong việc không đáp trả. Khi ai đó ném lời lẽ vào bạn mong chờ một cuộc chiến và bạn không cho họ gì cả, bạn tạo ra sự mất cân bằng. Họ lúng túng, không biết làm gì với sự im lặng của bạn. Trong mắt họ, bạn trở nên bất khả xâm phạm. Bạn chiếm lĩnh cao điểm không phải bằng cách dùng vũ lực chinh phục họ, mà bằng cách từ chối bước vào chiến trường. Đây là loại sức mạnh thầm lặng, thu hút sự tôn trọng ngay cả từ những kẻ cố gắng khiêu khích bạn. Tất nhiên, không có điều nào trong số này có nghĩa là bạn không quan tâm đến bất cứ thứ gì. Sự tách biệt không giống với sự vô tâm. Nó không có nghĩa là không gì quan trọng với bạn. Nó có nghĩa là bạn lựa chọn cẩn thận cái gì là quan trọng. Socrates từng được hỏi làm thế nào để duy trì sự bình an trong tâm trí. Và câu trả lời của ông rất đơn giản, ngừng quan tâm đến những thứ không quan trọng. Khi bạn hiểu rằng hầu hết những lời thiếu tôn trọng đều thuộc về nhóm không quan trọng, bạn ngừng trao năng lượng cho chúng. Và khi làm vậy, bạn tiết kiệm sức lực cho những thứ thực sự xứng đáng với sự chú ý của mình. Nhưng còn những lúc lời chỉ trích mang theo sự thật thì sao? Đây là lúc sự sáng suốt lên ngôi. Không phải mọi lời nói gay gắt đều đáng bị phớt lờ. Một số chứa đựng sự thấu suốt quý giá nếu bạn sẵn sàng nghe mà không để cảm xúc che mờ. Chìa khóa là lắng nghe bằng logic, không phải bằng lòng tự ái. Nhặt lấy cái gì phục vụ cho sự phát triển của bạn, vứt bỏ phần còn lại và tiếp tục đi. Bằng cách này, bạn biến cả sự thiếu tôn trọng thành cơ hội để lớn lên. Bạn chứng minh rằng mình không chỉ không bị lung lay, mà còn đủ khôn ngoan để dùng mọi trải nghiệm làm bàn đạp. Và đây là nơi sự thực hành trở thành sự chuyển hóa.
Mỗi lần bạn cưỡng lại sự thôi thúc muốn phản ứng, bạn củng cố ý niệm rằng cảm xúc là của riêng bạn để sai khiến. Mỗi lần bạn để một lời sỉ nhục trôi qua mà không đáp trả, bạn xây thêm một lớp khiên vững chắc quanh thế giới nội tâm của mình. Mỗi lần bạn chọn sự bình tĩnh, bạn làm cho sự bình tĩnh trở nên tự nhiên hơn. Theo thời gian, nó không còn là sự cố gắng nữa, nó trở thành con người bạn. Bạn trở thành người không dễ bị làm cho hoảng sợ, người mà người khác tìm đến khi bão tố ập về, người tỏa ra sự tự tin tĩnh lặng mà không cần phải chứng minh điều gì. Marcus Aurelius sống giữa những kẻ chỉ trích, kẻ thù và những áp lực không tưởng. Tuy nhiên, trong những trang viết của mình, ông liên tục nhắc nhở bản thân rằng lời nói của họ không có quyền lực trừ khi ông chọn trao quyền lực cho chúng. Ông rèn luyện tâm trí mỗi ngày để coi những lời sỉ nhục như tiếng vo ve của loài ruồi, phiền phức, có lẽ vậy, nhưng không đáng để đánh mất sự bình yên. Và đây cũng là bài rèn luyện bạn có thể áp dụng vào cuộc sống của mình. Nó không xảy ra sau một đêm. Nó được xây dựng trong từng khoảnh khắc, trong từng lựa chọn, trong kỷ luật của việc kìm lại khi bạn muốn xả ra. Lần tới khi ai đó thiếu tôn trọng bạn, hãy dừng lại. Hãy để khoảnh khắc đó trôi qua mà không đầu hàng sự điềm tĩnh của bạn. Hãy chú ý xem cán cân quyền lực thay đổi nhanh thế nào. Hãy cảm nhận sự tự do khi bước đi với phẩm giá còn nguyên vẹn. Hãy cảm nhận sức mạnh của việc không bị điều khiển bởi lời nói của người khác. Sức mạnh đó, sự tự do đó chính là ý nghĩa của việc sống không bận tâm. Bởi vì cuối cùng sự thiếu tôn trọng chỉ có sức mạnh mà bạn trao cho nó. Và khi bạn ngừng trao quyền lực, bạn ngừng là nạn nhân của nó. Bạn trở thành người lựa chọn, người quyết định, người đứng vững bất kể cơn bão nào nổi lên chống lại bạn. Đây là sức mạnh thầm lặng của một tâm trí không thể lay chuyển, và nó thuộc về bất kỳ ai dám tuyên bố sở hữu nó. Hãy hình dung lại cảnh tượng đó. Ai đó sỉ nhục bạn giữa đám đông. Bản năng tự nhiên là bắn trả, là bảo vệ danh dự, có thể là cao giọng để mọi người thấy bạn không dễ bị bắt nạt. Bản năng đó đến từ lòng kiêu hãnh, từ nhu cầu chứng tỏ bản thân trong mắt người khác. Nhưng chuyện gì xảy ra nếu bạn không làm thế? Chuyện gì xảy ra nếu bạn chỉ mỉm cười và bỏ đi? Người vừa cố trích nọc độc vào bạn đột nhiên thấy mình bất lực. Họ chờ đợi sự bùng nổ. Họ muốn thấy bạn mất kiểm soát. Và khi điều đó không đến, họ bị bỏ lại trong sự bất an, bối rối, tự hỏi tại sao lời nói của mình không thể xuyên thủng bạn. Điều họ không nhận ra là trong khoảnh khắc đó, cán cân quyền lực thực sự đã đảo chiều. Họ lộ ra điểm yếu của mình là cần một phản ứng, trong khi bạn lộ ra sức mạnh của mình bằng cách từ chối ban phát nó. Sự kiềm chế này không phải là yếu đuối. Nó là sự làm chủ, nó là sự khác biệt giữa một người dễ bị thao túng và một người làm chủ bản thân hoàn toàn đến mức không ai khác có thể làm chủ họ. Seneca từng nói, phương thuốc tốt nhất cho sự giận dữ là sự trì hoãn. Bằng cách trì hoãn phản ứng của mình, dù chỉ một khoảnh khắc, bạn thay đổi tất cả. Cơn giận sống nhờ sự tức thì nó lớn lên khi được cho ăn ngay lập tức. Nhưng khi bạn dừng lại, khi bạn để khoảnh khắc trôi qua mà không hành động, cơn giận chết đói và biến mất. Đó là lý do tại sao bỏ đi không phải là chạy trốn. Đó là sự lựa chọn không lãng phí năng lượng vào những thứ không xứng đáng. Đó là một tuyên bố rằng tôi không bị sở hữu bởi lời nói của anh. Và hãy nghĩ về những gì sự hiện diện đó truyền tải đến mọi người xung quanh. Những người đứng xem có thể mong chờ một cuộc chiến, một màn đối đáp sắc sảo hay một cuộc cãi vã nảy lửa. Nhưng khi bạn giữ bình tĩnh, khi bạn bước đi với phẩm giá trầm lặng, bạn tạo ra một ấn tượng dài lâu. Bạn trở thành một người khác biệt trong mắt họ, một người mang uy quyền mà không cần phải chứng minh. Người to mồm nhất trong phòng hiếm khi là người được nể trọng nhất. Sự tôn trọng được dành cho người không cần phải hét lên, bởi vì sự điềm tĩnh của họ tự nó đã nói to hơn lời nói. Đây là sức mạnh của sự tách biệt. Nó không có nghĩa là bạn không còn cảm xúc. Nó không có nghĩa là bạn trở nên tê liệt hay lạnh lùng. Nó có nghĩa là bạn không còn bị cai trị bởi cảm xúc khi chúng xuất hiện. Bạn cảm thấy chúng, nhưng bạn không quỳ gối trước chúng. Bạn thấy sự sỉ nhục, bạn cảm thấy vết chích ban đầu, và rồi bạn chọn không để nó lớn lên thành thứ gì to tát hơn. Bạn chọn hòa bình thay vì xung đột, kiểm soát thay vì hỗn loạn. Trong sự lựa chọn đó nằm sự tự do. Nhưng tự do là một thứ xa xỉ, phải không? Hầu hết mọi người dành cả đời mình để bị xích vào ý kiến của người khác. Một lời sỉ nhục từ người lạ, một lời phê bình từ đồng nghiệp, một nhận xét vô tâm từ bạn bè. Tất cả trở thành hành lý nặng nề mà họ vác trên vai rất lâu sau khi những lời đó được thốt ra. Họ tua đi tua lại nó trong đầu, để nó xé toạc sự tự tin, để nó quấy nhiễu giấc ngủ. Và chưa hết, nếu bạn lùi lại một bước, bạn sẽ thấy thật kỳ lạ khi chúng ta trao quá nhiều quyền lực cho một người có lẽ còn chẳng thèm nhớ họ vừa nói cái gì.
Khoảnh khắc bạn bước đi mà không mang theo lời sỉ nhục của họ, bạn trút bỏ được gánh nặng đó. Bạn vẫn nhẹ nhõm, không bị trói buộc, không bị làm phiền. Điều này không chỉ bảo vệ bạn trong hiện tại, nó xây dựng một danh tiếng theo thời gian. Khi mọi người nhận ra bạn không dễ bị khiêu khích, họ bắt đầu đối xử với bạn khác đi. Họ có thể thử bạn 1 lần 2 lần, nhưng cuối cùng họ học được rằng lời nói của họ không thể điều khiển bạn. Và chính vì thế, họ tôn trọng bạn hơn. Không phải theo cái cách ngưỡng mộ nông cạn, mà theo cái cách sâu sắc đến từ việc biết rằng họ đang đối diện với một người có nội lực vững vàng. Aristotle từng nói, người tự chủ là người tự do. Sự tự do này không phải là trốn tránh thử thách, nó là trốn thoát khỏi nhà tù của sự phản ứng liên tục. Tất nhiên, sẽ luôn có những kẻ hiểu lầm sự điềm tĩnh là yếu đuối. Họ có thể nghĩ rằng vì bạn không đánh trả, bạn thiếu sức mạnh, nhưng đây là nơi trí tuệ tách biệt bạn khỏi đám đông. Hãy nhận ra rằng sức mạnh thực sự không được đo bằng độ lớn của tiếng hét, mà bằng việc bạn ít cần phải hét lên đến mức nào. Một ngọn lửa cháy âm ỉ thì nóng lâu hơn một ngọn lửa bùng lên rồi tắt ngúm. Trong sự im lặng của bạn, trong sự bình thản của bạn, có một chiều sâu nội lực không thể làm giả. Những kẻ chế giễu sự điềm tĩnh thường làm vậy vì chính họ thiếu nó. Hãy nghĩ về món quà mà điều này mang lại cho cuộc sống hàng ngày của bạn. Bao nhiêu xung đột, cãi vã và hối tiếc được sinh ra từ những lời nói quá nhanh, từ những phản ứng chỉ làm trầm trọng thêm vấn đề. Bao nhiêu mối quan hệ bị rạn nứt vì lòng kiêu hãnh đòi hỏi một câu trả lời. Bằng cách chọn bỏ đi, bằng cách mỉm cười và để sự im lặng lên tiếng, bạn bảo vệ không chỉ sự bình yên của mình mà còn cả sự bình yên của khoảnh khắc đó. Bạn tạo ra không gian cho sự rõ ràng, cho góc nhìn, cho trí tuệ dẫn đường thay vì sự bốc đồng. Thực hành điều này lặp đi lặp lại sẽ xây dựng nên sự kiên cường. Mỗi lần bạn cưỡng lại sự thôi thúc muốn phản ứng, bạn củng cố khả năng giữ bình tĩnh dưới áp lực lớn hơn. Điều bắt đầu bằng việc bỏ đi trước một lời sỉ nhục sẽ lớn lên thành khả năng đứng vững trước những xung đột nghiêm trọng, những thất bại và khủng hoảng. Những khoảnh khắc nhỏ rèn luyện bạn cho những khoảnh khắc lớn. Giống như một chiến binh mài sắc lưỡi kiếm trên những hòn đá nhỏ trước khi ra trận, bạn mài sắc tâm trí trong những va chạm thường ngày để khi cuộc đời thực sự thử thách bạn, bạn đã sẵn sàng. Và đây là sự thật sâu sắc hơn. Bỏ đi không chỉ là từ chối trao quyền cho người khác, đó là sự khẳng định quyền lực của chính bạn. Khi bạn từ chối trao năng lượng cho những cuộc tấn công nhỏ nhen, bạn cho thấy sự tập trung của bạn được dành cho những điều cao cả hơn. Plato từng nói, người khôn ngoan nói vì họ có điều muốn nói, kẻ khờ nói vì họ buộc phải nói. Điều tương tự cũng đúng cho hành động. Khi bạn bỏ đi, đó là vì bạn biết hành động của mình nên được dùng ở nơi khác tốt hơn. Bạn không bị kiểm soát bởi sự nhỏ nhen của nỗ lực khiêu khích từ người khác. Bạn chỉ di chuyển theo những gì phù hợp với giá trị và tầm nhìn của mình. Theo thời gian, cách sống này biến đổi bạn. Bạn trở nên nổi tiếng là người không dễ bị lay chuyển, người có sự hiện diện ổn định ngay cả khi không khí căng thẳng. Và danh tiếng này, dù tinh tế, lại cực kỳ mạnh mẽ. Mọi người bắt đầu tin tưởng bạn hơn. Họ tìm đến bạn trong những lúc khó khăn vì biết bạn sẽ không hoảng loạn hay mất kiểm soát. Bạn trở thành nguồn bình yên trong một thế giới nghiện tiếng ồn. Và đó là một trong những phẩm chất hiếm có và giá trị nhất mà một người có thể sở hữu. Marcus Aurelius từng viết, sự trả thù tốt nhất là không trở nên giống như kẻ thù của bạn. Khi bị sỉ nhục, điều dễ nhất là sao chép hành vi đó, giận dữ đổi lấy giận dữ, sỉ nhục đổi lấy sỉ nhục. Nhưng bằng cách làm thế, bạn trở thành thứ mà bạn khinh bỉ. Bỏ đi, ngược lại, giữ bạn tự do khỏi cái bẫy đó. Nó giữ bạn thẳng hàng với cái tôi cao hơn của mình, cái tôi không cúi đầu trước sự nhỏ nhen. Đó là lý do tại sao bỏ đi không phải là đầu hàng. Nó là chiến thắng. Nó là bằng chứng cho thấy bạn thuộc về chính mình và không ai khác. Hãy nói về sự bí ẩn. Bạn có nhận ra không? Khi bạn hành động như thể không gì làm phiền được mình, bạn không chỉ bảo vệ bản thân, bạn lật ngược hoàn toàn cán cân quyền lực. Khoảnh khắc ai đó nhận ra lời nói hay hành động của họ không thể xuyên thủng bạn, họ bắt đầu hoang mang. Thay vì bạn phải vật lộn để tự vệ, họ bắt đầu vật lộn để hiểu bạn. Con người ngưỡng mộ những gì họ không thể làm lung lay, bởi vì nó gợi ý một chiều sâu sức mạnh mà họ chưa có. Và họ tôn trọng những gì họ không thể dễ dàng nắm bắt, bởi vì sự bí ẩn luôn mang trong mình một loại quyền lực riêng. Để đứng vững và không bận tâm là trở thành một ẩn số, và bản thân ẩn số đó là sức mạnh. Hãy nghĩ về những thời khắc trong lịch sử mà sự ảnh hưởng thực sự không đến từ những màn phô trương ồn ào, mà từ sự điềm tĩnh kiên định. Những nhà lãnh đạo không cần giải thích mình ở mọi ngã sẽ thường nắm giữ nhiều uy quyền nhất. Sự im lặng của họ không phải là sự trống rỗng, nó là sự hiện diện. Marcus Aurelius từng nhắc nhở bản thân,
hãy giống như tảng đá mà sóng liên tục đánh vào, nhưng nó vẫn đứng vững và thuần hóa sự giận dữ của nước quanh nó. Hình ảnh này thật mạnh mẽ. Tảng đá không hét vào sóng, không cố gắng ngăn cản chúng. Nó chỉ đơn giản là không di chuyển, và nhờ đó, nó biến sự hỗn loạn quanh nó thành sự bình lặng. Đó là loại sức mạnh mà mọi người cảm thấy khi bạn hành động như thể không bị ảnh hưởng. Một sự vững chãi nói to hơn bất kỳ phản ứng nào. Các Jung nói về tâm lý con người theo những thuật ngữ tương tự, nhấn mạnh rằng con người bị bất an khi gặp phải thứ gì đó họ không thể phân loại. Nếu bạn phản ứng điên cuồng, bạn sẽ bị người khác biến đổi. Nhưng nếu bạn giữ bình tĩnh, họ bị biến đổi bởi bạn. Sự từ chối uốn mình của bạn khiến họ phải đặt câu hỏi về vị trí của chính họ. Sự bí ẩn của bạn làm họ bất an vì nó phơi bày sự dễ đoán của chính họ. Họ mong chờ xung đột, họ mong chờ sự kiểm soát, nhưng cái họ tìm thấy là một sự bình thản mà họ không thể chạm tới. Đây là lý do tại sao sự bí ẩn lại có sức hút từ tính. Mọi người nghiêng người về phía trước khi họ không hoàn toàn hiểu bạn. Họ suy đoán, họ thắc mắc, họ cố gắng giải mã bạn. Bạn càng ít bộc lộ qua phản ứng, họ càng phóng chiếu những diễn giải của riêng họ lên bạn. Và thường thì những phóng chiếu đó mạnh mẽ hơn bất cứ điều gì bạn có thể nói ra. Im lặng, kiềm chế và điềm tĩnh mời gọi sự tò mò. Và tò mò là một trong những lực hấp dẫn mạnh nhất. Nhưng kẻ thù thực sự không nằm ở ngoài kia. Kẻ thù nằm ở bên trong. Ngay cả những suy nghĩ của bạn cũng có thể phản bội bạn nếu bạn không làm chủ chúng. Bạn có thể nghĩ kẻ thù thực sự là những người khó ưa, những sự kiện khó lường, những hoàn cảnh bất công. Nhưng những trận chiến sâu sắc nhất được chiến đấu ngay trong tâm trí bạn. Nỗi sợ, sự nghi ngờ, sự do dự. Đây là những cái bóng len lỏi vào một cách lặng lẽ và bắt đầu chỉ đạo hành động của bạn mà bạn thậm chí không nhận ra. Bao nhiêu lần nỗi sợ đã ngăn bạn lại trước khi bạn kịp bắt đầu. Bao nhiêu lần sự nghi ngờ thì thầm rằng bạn chưa sẵn sàng, thuyết phục bạn lùi bước khi lẽ ra bạn nên tiến lên. Những kẻ thù này không cần tồn tại bên ngoài bạn bởi vì chúng sống tốt bên trong bạn, phá hoại từ trong ra ngoài. Nếu không được kiểm soát, chúng xây dựng một nhà tù kiên cố hơn bất kỳ bức tường nào thế giới có thể dựng lên quanh bạn. Sự thật là tâm trí không tự nhiên là đồng minh của bạn. Nếu không được huấn luyện, nó đi lang thang, bám víu, kháng cự và phản ứng. Nó có thể là công cụ vĩ đại nhất hoặc chướng ngại vật lớn nhất của bạn. Đó là lý do tại sao nó phải được rèn luyện hàng ngày. Giống như cơ thể phải được cường tráng qua tập luyện, một tâm trí bị bỏ bê sẽ trở nên yếu ớt. Nhưng một tâm trí được thử thách và đưa vào kỷ luật sẽ trở nên không thể lay chuyển. Rèn luyện tâm trí bắt đầu bằng sự nhận thức, lòng biết ơn, kỷ luật và sự tách biệt không phải là những lý tưởng cao siêu mà là những bài tập về sự tập trung. Lòng biết ơn chuyển sự chú ý của bạn khỏi những gì thiếu sót sang những gì đang hiện hữu. Khi bạn huấn luyện mình nhìn thấy những gì mình có, bạn ngừng nuôi dưỡng nỗi sợ bằng sự thiếu thốn. Kỷ luật mài sắc khả năng hành động bất chấp sự không thoải mái để giữ vững sự ổn định khi sự lười biếng hay nghi ngờ cố kéo bạn xuống. Và sự tách biệt cho phép bạn nhìn thấy suy nghĩ và cảm xúc đúng như bản chất của chúng, những vị khách, không phải những người cai trị. Hãy tưởng tượng cảm xúc giống như những vị khách đến gõ cửa nhà bạn, giận dữ, sợ hãi, xấu hổ, nghi ngờ. Chúng gõ cửa ầm ĩ, đòi được vào, đòi bạn phải dọn chỗ cho chúng ngồi. Nhưng đây là bí mật, bạn không bắt buộc phải mời chúng vào. Bạn có thể nghe tiếng gõ, ghi nhận sự hiện diện của chúng và vẫn chọn không mở cửa. Sự lựa chọn đơn lẻ đó thay đổi tất cả. Bởi vì khi bạn dừng lại, dù chỉ một giây trước khi phản ứng, bạn phá vỡ sợi dây xích đang điều khiển cuộc đời của hầu hết mọi người. Hầu hết mọi người không dừng lại. Họ để vị khách ùa vào. Họ để nó chiếm lấy ngôi nhà. Và trước khi họ biết điều đó, toàn bộ trạng thái, tâm trí của họ thuộc về một cảm xúc mà lẽ ra không bao giờ được ở lại lâu. Hãy nghĩ xem cơn giận thường chiếm đoạt cuộc sống người ta như thế nào. Một lời nói sắc nhọn và đột nhiên họ bị cuốn đi, la hét những thứ mà sau này họ hối hận. Trong khoảnh khắc đó, họ không còn kiểm soát. Cơn giận của họ đang kiểm soát. Nỗi sợ cũng hoạt động y như vậy. Nó đến và thì thầm về mọi thứ có thể đi sai hướng. Và nếu bạn để nó vào trong, nó làm tê liệt bạn trước khi bạn kịp bắt đầu. Sự xấu hổ có lẽ là vị khách nguy hiểm nhất vì nó không chỉ muốn ngồi một lúc, nó muốn chuyển vào ở hẳn. Nó muốn sống trong đầu bạn, thì thầm những lời nhắc nhở về sai lầm của bạn, thuyết phục bạn rằng giá trị của bạn đã bị giảm sút. Tuy nhiên, không có cảm xúc nào là vĩnh viễn trừ khi bạn cấp phép cho chúng. Chúng là những vị khách tạm thời, thoáng qua, và nếu bạn học cách giữ cửa khóa, chúng cuối cùng sẽ bỏ đi. Hầu hết mọi người nhầm lẫn một cảm giác thoáng qua với một thực tế vĩnh viễn.
Kỷ luật của việc tạm dừng trước khi phản ứng là kỷ luật của việc để vị khách đi qua mà không làm đảo lộn cả ngôi nhà của bạn. Các Dung giải thích rằng những gì chúng ta kháng cự không chỉ tồn tại mà còn lớn mạnh hơn. Nếu bạn đóng sầm cửa chối bỏ khi cơn giận đến, nó sẽ đập mạnh hơn, đòi được lắng nghe. Câu trả lời không phải là chiến đấu với vị khách hay giả vờ nó không tồn tại, mà là thừa nhận sự hiện diện của nó và vẫn chọn không để nó điều khiển bạn. Dung từng nói, tôi không phải là những gì xảy ra với tôi là những gì tôi chọn trở thành. Đây là nơi sự tạm dừng trở thành siêu năng lực, một khoảng lặng duy nhất tạo ra không gian đủ rộng để bạn chọn khác đi. Hầu hết mọi người sống trong phản ứng, một vòng lặp lại vô tận, khiêu khích, phản ứng hối tiếc. Họ thậm chí không nhìn thấy khoảng không gian giữa kích thích và phản hồi, nhưng nó luôn ở đó. Những người khắc kỷ thực hành việc nhìn thấy khoảng không gian đó và bảo vệ nó một cách quyết liệt. Và cuối cùng, hãy nói về áp lực và thất bại. Một số người sụp đổ ngay khi sức nặng của kỳ vọng đè lên họ, trong khi những người khác dường như trở nên sắc sảo hơn, rõ ràng hơn, gần như mạnh mẽ hơn trong cùng điều kiện. Điều tách biệt hai nhóm người này không bao giờ là may mắn, đó là sự chuẩn bị. Áp lực không tạo ra sự yếu đuối hay sức mạnh, nó chỉ phơi bày những gì đã có sẵn ở đó. Nó phơi bày quá trình rèn luyện bạn đã làm hoặc sự thiếu hụt của nó. Hãy nghĩ về cách những người lính được huấn luyện. Họ không đợi đến chiến trường mới thử thách kỷ luật của mình. Họ chuẩn bị trong nhiều tháng, thậm chí nhiều năm, chạy các bài tập cho đến khi phản ứng của họ trở thành bản năng thứ hai. Khi hỗn loạn ập đến, họ không dựa vào may mắn, họ dựa vào sự rèn luyện của mình. Điều tương tự cũng đúng trong cuộc sống. Áp lực xuất hiện trong các cuộc tranh cãi, trong khó khăn tài chính, trong thất bại, trong mất mát. Và nếu bạn chưa bao giờ rèn luyện tâm trí để giữ vững sự ổn định, những cơn bão đó sẽ bẻ gãy bạn. Nhưng nếu bạn đã rèn luyện, nếu bạn đã xây dựng sự điềm tĩnh vào chính bản chất của mình, áp lực trở thành không gì hơn là một bài kiểm tra khác, một sân khấu nơi sự chuẩn bị của bạn thể hiện chính nó. Marcus Aurelius sống dưới sự căng thẳng liên tục, nhưng sức mạnh của ông không xuất hiện một cách kỳ diệu trong những khoảnh khắc khó khăn nhất. Nó được xây dựng hàng ngày trong những hành động nhỏ của kỷ luật, suy tư và tự chủ. Vào lúc cơn bão đến, ông đã đứng vững rồi. Thất bại cũng vậy. Hãy lột bỏ câu chuyện bi thảm ra khỏi thất bại. Hãy nhìn nó chỉ như thông tin, như dữ liệu. Các nhà khoa học sống theo cách này. Mỗi thí nghiệm thất bại không phải là bi kịch, nó là dữ liệu. Nó thu hẹp con đường, chỉ ra hướng đi phía trước. Tại sao cuộc đời không thể được tiếp cận theo cách tương tự? Những người dùng thất bại làm nhiên liệu hiểu điều này. Họ thu thập dữ liệu, học hỏi và tiếp tục di chuyển. Họ không mang theo gánh nặng của sự xấu hổ. Và khi bạn bắt đầu sống theo cách này, một điều gì đó tuyệt vời sẽ xảy ra. Hòa bình trở thành trạng thái mặc định của bạn. Nơi bạn từng phản ứng, giờ bạn hít thở. Nơi bạn từng chiến đấu, giờ bạn tạm dừng. Nơi bạn từng vỡ vụn, giờ bạn đứng thẳng. Sự bình yên đó lan tỏa ra bên ngoài. Nó ảnh hưởng đến cách bạn nói, cách bạn di chuyển, cách bạn liên hệ với người khác. Mọi người bắt đầu tin tưởng bạn hơn, tìm đến bạn khi hỗn loạn bao vây họ, vì họ biết bạn không dễ bị di chuyển. Bạn trở thành một nguồn bình lặng trong một thế giới phát triển nhờ tiếng ồn. Nhưng sẽ là một sai lầm nếu nghĩ hành trình này có điểm kết thúc. Làm chủ phản ứng của bạn không phải là một đích đến cuối cùng, mà là một sự thực hành liên tục. Mỗi ngày, thế giới sẽ đưa ra những bài kiểm tra mới. Mỗi ngày, ai đó sẽ cố gắng khiêu khích bạn. Cuộc đời sẽ đưa ra những chướng ngại vật mới. Tâm trí bạn sẽ gợi lên những nghi ngờ mới. Nhưng mỗi ngày cũng mang đến một cơ hội khác để thực hành, một cơ hội khác để gia cố bộ giáp bạn đã xây dựng, một cơ hội khác để chọn sự bình tĩnh thay vì hỗn loạn. Theo thời gian, những lựa chọn này tích lũy lại cho đến khi phản ứng mặc định của bạn là không phản ứng gì cả, chỉ là hành động có tính toán bắt nguồn từ sự rõ ràng. Và có lẽ đó là chân lý cuối cùng. Để không bận tâm là để được tự do khỏi sự kìm kẹp của những lời sỉ nhục, tự do khỏi sức nặng của sự chỉ trích, tự do khỏi nhu cầu vô tận về sự xác nhận. Bạn không còn bị sở hữu bởi hoàn cảnh, bạn không còn bị lung lay bởi mọi cảm xúc thoáng qua, bạn thuộc về chính mình. Và khi mọi người nhận ra, khi họ hỏi tại sao không gì làm bạn rung động, bạn sẽ mỉm cười. Không phải vì bạn cảm thấy thượng đẳng, mà vì bạn biết bí mật. Cuộc đời không trở nên dễ dàng hơn. Bạn đã trở nên mạnh mẽ hơn. Bạn đã học cách làm chủ phản ứng của mình. Và khi làm chủ phản ứng, bạn phát hiện ra rằng bạn làm chủ cuộc đời mình. Vì vậy, hãy để thế giới thắc mắc. Hãy để họ suy đoán về sự điềm tĩnh của bạn, sự im lặng của bạn, sự bí ẩn của bạn. Bạn không cần giải thích nó. Bạn không cần bảo vệ nó. Bạn chỉ cần sống nó.
Bởi vì nghệ thuật của việc phớt lờ, của việc sống không bận tâm, không phải là thứ bạn nói. Đó là thứ bạn thể hiện. Và khi bạn thể hiện nó trọn vẹn, bạn mang trong mình một sức mạnh mà không ai có thể lấy đi từ bạn. Sức mạnh của sự tự chủ, sức mạnh của tự do, sức mạnh của một cuộc đời thực sự, cuối cùng là của riêng bạn. Không cơn bão nào, không lời sỉ nhục nào, không phán xét nào có quyền lực sở hữu bạn trừ khi bạn trao nó cho họ. Sức mạnh mà bạn đang tìm kiếm luôn ở bên trong bạn, chờ đợi bạn tuyên bố sở hữu nó. Hãy làm chủ chính mình và bạn sẽ làm chủ cuộc đời. Nếu thông điệp này chạm đến bạn, hãy giữ cho hành trình này sống mãi. Hãy xem một trong những video đang xuất hiện trên màn hình của bạn ngay bây giờ và để những bài học đưa bạn đi xa hơn. Cảm ơn bạn đã đi cùng tôi trên con đường này và cảm ơn bạn đã là một phần của nhịp sống khắc kỷ.